Hello, what's your name? Chào anh nha. Em đến từ lang thang đường phố nè. Em nghe mấy người vòng vòng đây nói ngày xưa là anh ở gần nhà công tử Bạc Liêu hả? Đúng rồi, tôi là dân công tử mà. Ngày xưa là nghe nói anh giàu nứt vách đổ tường luôn, nhưng mà sao bây giờ ra đông nỗi này phải đi bán hàng rong hả? Đúng rồi, bởi vì tôi hồi đó tôi đi chơi, ăn chơi xa đỏ lắm. Anh có bao nhiêu cô vợ anh nhớ không? Hình như là 37, 38 đứa gì đó. Rồi hồi đó vợ rồi con anh có chu cấp gì cho họ không? Thì mỗi một đứa một chiếc xe hơi với là mà một cái nhà với là 100 cây vàng. 100 cây vàng ha anh. Đúng ha. rồi. Rồi hồi đó là em nghe nói trong hình mấy người kia đưa cho em coi á là anh cao 1m7, 1m8 mà sao bây giờ anh còn có một khúc như đây vậy? Đúng rồi, bởi vì hồi đó thì cao quá, cao 1m7, 1m8 thiệt mà đều có vợ nhiều quá rồi là Xài riết nó hao quá ha. xài riết đâu nó ngại lùng lùng chút. Bây giờ mà có hai điều ước á thì anh sẽ ước cái gì? Ước tôi đẹp trai như Hiếu thứ hai gì đó. Rồi điều ước thứ hai Là tôi là con trai của là tỷ phú á.